Từ thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi đón tuyến xe đi Nha Trang để đến Bình Ba. Quãng đường này hơn 350 km, đi trong 6 giờ đồng hồ. Đến bưu điện Cam Ranh, chúng tôi xuống xe khách, tiếp tục đón taxi ra cảng Ba Ngòi để đi đến tàu ra đảo Bình Ba. 6 giờ sáng, cảng Ba Ngòi khá tấp nập, các hoạt động giao thương giữa đảo và đất liền cũng bắt đầu. Cảng Ba Ngòi có nhiều hàng quán, chúng tôi lựa chọn bánh mì là món ăn sáng. Cách cảng Ba Ngòi 15 km về phía đông, đảo Bình Ba có vị trí quan trọng, án ngữ ở cửa biển của vịnh Cam Ranh. Tuyến đò Ba Ngòi Bình Ba xuất phát lúc 6 giờ 30, 7 giờ 30, 10 giờ 30, 14 giờ, 16 giờ. Từ đảo Bình Ba vào Ba Ngòi lúc 5 giờ, 9 giờ, 14 giờ 30, 16 giờ 30 với giá vé 30.000 đồng. Chúng tôi nhanh chóng lên tàu để ra đảo. Ngoài đò bằng những tàu gỗ lớn, khách đi vào đến đảo Bình Ba có thể lựa chọn đi bằng cano, di chuyển từ Ba Ngòi đến Bình Ba trong vòng 15 phút với giá vé 100.000 đồng một người. Đi tàu gỗ đến đảo Bình Ba có lẽ sẽ là những trải nghiệm thú vị. Đò từ từ rời bến cảng khi mặt trời cũng bắt đầu lên cao. Chuyến đò sớm không đông khách cho lắm, chủ yếu là những người buôn bán và làm việc trên đảo. Những chuyến tàu chợ này cũng là phương tiện chuyên chở hàng hóa sinh hoạt từ đất liền ra đảo. Chuyến đò di chuyển êm ái, ngồi trên thuyền gỗ dễ dàng nhìn ngắm cảnh đẹp của vịnh Cam Ranh. Khách đi đò thoải mái nằm nghỉ trên những băng ghế thưa thớt người. Đò di chuyển hơn 30 phút, chúng tôi đã thấy được đảo Bình Ba. Đảo nổi có địa hình núi đá, nhiều khu vực đá xếp chồng lên nhau nhìn khá hùng vĩ. Xung quanh đảo có khá nhiều bè nuôi tôm cá của người dân san sát nhau. Buổi sáng hoạt động trên mặt nước khá nhộn nhịp. Sau 1 giờ di chuyển, đò cập bến tàu Bình Ba. Mọi người nhanh chóng rời tàu, hàng hóa cũng được chuyển lên bờ. Chúng tôi cảm nhận không khí trong lành và bình yên ở hòn đảo của vịnh Cam Ranh này. Nhiều người dân trên đảo hành nghề xe ôm, giá cả được thống nhất nên bạn dễ dàng thuê cho mình những chuyến xe có người đưa đi tham quan đảo. Các anh xe ôm trên đảo cũng vui vẻ làm người hướng dẫn viên du lịch khi bạn cần. Muốn tự mình đi lại và thuận tiện cho việc ghi hình, chúng tôi thuê xe máy ở gần bến thuyền Bình Ba để đi tham quan đảo. Giá thuê xe 2 ngày với xăng đầy bình là 200.000 đồng. Chúng tôi bắt đầu hành trình khám phá Vương quốc tôm hùm Bình Ba. Theo nhiều người dân địa phương, chữ Bình trong tên gọi có thể là Bình Yên mà cũng có thể là Bình Định, là một cách để người dân ghi nhớ tổ tiên từ Bình Định đến đây lập nghiệp giai đoạn khoảng cuối thế kỷ 17, đầu thế kỷ 18. Mặt trước đảo có khá nhiều dãy nhà xây dựng kiên cố cao tầng, nhiều công trình vẫn đang trong quá trình thi công. Đường bê tông chạy xuyên suốt quanh đảo, mặt đảo hướng vào vịnh Cam Ranh có lẽ là nơi sầm uất nhất. Một bên là những khách sạn nhà nghỉ, còn bên kia đường là những nhà hàng nổi nằm san sát nhau. Bãi nhà cũ được nhiều người đánh giá là bãi biển đẹp nhất ở Bình Ba. Vì đây là khu vực riêng nên ít có hoạt động neo tàu thuyền hay nuôi tôm cá bè ở đây. Nhìn từ con dốc cao, ngoài bờ cát trắng còn có mặt nước trong xanh với bờ cát trắng toát. Những con dốc không quá cao, càng chạy xe lên cao, tầm mắt được mở rộng hơn. Bình Ba như một bức tranh sinh động, đầy màu sắc. Cư dân chỉ tập trung ở khu vực trung tâm, một phần của đảo vẫn là những ngọn núi nhấp nhô, phủ kín bởi những bụi cây. Từ bãi nhà cũ chạy xe lên dốc hơn 500 m là Hòn Rùa,
với mỏm đá có hình dáng như một con rùa đang vươn ra biển. Bình Ba có khá nhiều bãi biển với bờ cát dài, khá thích hợp cho việc cắm trại khi đi nhóm đông người. Nắng ở Bình Ba rực rỡ, những cơn gió biển mát rượi luôn mang lại cảm giác thoải mái cho mọi người. Chúng tôi dạo một vòng quanh các con đường trong khu dân cư. Con đường chỉ rộng khoảng 2 mét. Trên đảo có 4 thôn là Bình Hưng, Bình An, Bình Ba Đông và Bình Ba Tây. Dân số khoảng 5.000 người. Những ngôi nhà cấp 4 nằm san sát nhau. Dân cư sống tập trung tại cầu cảng kéo dài sang bãi Nồm. Khu chợ nằm ở trung tâm đảo, những nơi còn lại dân thưa thớt. Nhiều khu vực trên đảo vẫn còn dấu tích của những đồn bốt do Pháp xây dựng. Nhiều mảng tường bị bong tróc lớp vữa tô bên ngoài, lộ diện kết cấu. Tường của các khối nhà này rất dày, được xây chắc chắn bằng vữa và gạch đá. Nhiều dự án xây dựng các khu du lịch nghỉ dưỡng lớn trên đảo Bình Ba được cắm biển báo công trình khá nhiều, nhưng hầu như các dự án này đều không được thực hiện. Vịnh Cam Ranh nối biển bằng 2 cửa, cửa lớn nằm ở hướng bãi nhà cũ và Hòn Rùa, còn cửa nhỏ nằm ở phía bãi Rạng. Cửa nhỏ hầu như ít tàu thuyền qua lại, đường dây điện sinh hoạt cho đảo cũng được kéo từ đất liền qua hướng này. Ở mỏm đất cuối đảo giáp với cửa tiểu còn có một tháp canh của Pháp xây dựng từ nhiều thập niên trước. Ở khu vực này còn được đặt một khu xử lý rác thải sinh hoạt cho đảo Bình Ba. Con đường quanh đảo, nhiều đoạn được thi công cắt ngang qua các ngọn núi, con đường rích rắc nhìn khá đẹp mắt. Việc dạo quanh một vòng quanh đảo Bình Ba không mất nhiều thời gian. Chúng tôi muốn đi hết từ lúc mới đến để mình có thể tìm ra được những chỗ đẹp, phân bổ thời gian hợp lý cho từng nơi vào những thời điểm trong ngày. Đi biển vào những ngày trời nắng là một trong những may mắn. Thu nhập chính của người dân từ nghề biển, đánh bắt thủy sản, nuôi tôm. Đàn ông vẫn là những người lao động chính trong gia đình của dân cư Bình Ba. Ban ngày, ở nhiều khu dân cư khá vắng vẻ. Chúng tôi tìm đến bãi Nồm, bãi biển với bờ cát trắng trải dài, sóng vỗ êm du, thu hút du khách đến tắm biển. Nơi này cũng có nhiều nhà nghỉ, khách sạn và các dịch vụ du lịch. Chúng tôi thuê phòng tại nhà nghỉ bãi Nồm, giá phòng 400.000, có thể ở với 4 người. Nhà nghỉ này tận dụng địa hình núi đá ở ven biển. Họ xây dựng các nhà nghỉ bằng gỗ và tre theo thế núi. Từ cấp phòng nghỉ, quan sát bờ biển bãi Nồm khá đẹp. Lân cận khu vực này, nhiều nhà nghỉ cho đến khách sạn kiên cố đang được xây dựng khẩn trương. Nước sinh hoạt trên đảo hơi có vị mặn của biển, nên dù tắm rửa kỹ cũng khá bị rít. Nhiều người khi đến đảo không quen sẽ có cảm giác hơi khó chịu. Bạn có thể mua cả thùng nước 20 lít để sử dụng cho việc tắm rửa lại khi ở trên đảo. Đảo Bình Ba được mệnh danh là vương quốc tôm hùm bởi hơn 95% hộ dân ở đây nuôi tôm hùm. Tôm hùm được bán cho thương lái, xuất khẩu ra nước ngoài, một số ít bán phục vụ du lịch. Tôm hùm được liệt vào món ăn dành cho quý tộc. Giá tôm hùm khoảng 1,6 triệu đồng một ký, giá tôm càng xanh là 1,2 triệu một ký. Giá bán này là khá cao so với các loại hải sản khác. Buổi trưa ở Bình Ba, chúng tôi đi ăn hải sản ở quán nổi Hùng Hiệp. Hải sản được bày bán ở Bình Ba chủ yếu được nhập từ nhiều nơi khác đến nhưng vẫn còn tươi sống. Chúng tôi ăn món ốc nón với giá 80.000 đồng một ký, hàu sữa 70.000 đồng một ký, sò mía 70.000 đồng một ký và tôm sú giá 250.000 đồng một ký. Hải sản tươi sống được chế biến theo kiểu hấp hoặc nướng, ăn kèm rau sống với gia vị muối tiêu chanh và mù tạt. Chính cách chế biến đơn giản làm hải sản khá ngon. Hai người ăn hết 416.000 đồng.
Ở Bình Ba còn có khá nhiều dịch vụ du lịch như thuê thuyền, cano đi tham quan các bãi biển trên đảo. Biển Bình Ba trong xanh, tắm và lặn biển là một trong những hoạt động không thể bỏ qua khi đi du lịch Bình Ba. Chúng tôi thuê áo phao và kính lặn ở bãi Nồm với giá 40.000 đồng một người. Buổi chiều khi mặt trời sắp lặn, chúng tôi đi về phía tây đảo để ngắm hoàng hôn. Bãi nhà cũ được đánh giá là một trong những điểm ngắm hoàng hôn đẹp nhất đảo. Chúng tôi đến Bình Ba vào những ngày nhiều mây, nên mặt trời lặn đã bị mây che kín. Cả buổi chiều, các ngôi nhà trên đảo cũng dần lên đèn. Đảo như một góc phố, ánh đèn sáng lung linh tỏa bóng trên mặt nước. Bữa ăn tối trên đảo Bình Ba, chúng tôi đi ăn bún chả cá, món ăn đặc trưng của vùng biển Cam Ranh với giá 15.000 đồng một tô. Chợ đêm trên đảo với khá nhiều hàng quán ăn, từ món nem nướng, bánh xèo, trứng vịt lộn và có cả sữa chua. Đêm trên đảo trăng soi bóng sáng lóa, chúng tôi cùng ngồi uống bia, trò chuyện cùng những người dân mới quen trên đảo. Bốn giờ 30 phút sáng ở đảo Bình Ba, chúng tôi thức dậy và đi ngắm bình minh. Lúc này, người dân đã bắt đầu họp chợ. Chúng tôi ngắm mặt trời lên ở bãi chướng. Ở chân trời, mặt trời bị mây vây quanh khi vừa mới nhú nên cảnh bình minh không được huy hoàng. Chúng tôi ăn sáng với món bún cá ngừ. Món bún nấu với cà chua, cá tươi, chả cá, cho thêm rau sống và nước mắm ớt thật ngon. Buổi sáng ở Vương quốc Tôm Hùm, người dân cùng nhau chuẩn bị thức ăn cho tôm. Thức ăn cho tôm chủ yếu là cá, cua được cắt nhỏ. Ở những gia đình nuôi tôm hùm, phụ nữ sẽ phụ trách phần chuẩn bị thức ăn, còn đàn ông sẽ là người ra lồng cho tôm ăn.
Ở một số đoạn đường, người dân đang sửa lồng nuôi tôm. Lồng nuôi tôm được làm bằng những thanh sắt dài, hàn dính lại với nhau. Quét một lớp dầu hắc phủ kín những thanh sắt này, sau đó họ dùng lưới quấn bao quanh làm lồng. Sắp vào mùa nuôi tôm mới, trên đảo, người dân sửa lồng nuôi hay làm những lồng nuôi tôm mới. Họ đưa lồng nuôi tôm thả xuống nước. Chúng tôi theo thuyền thúng của người dân ra lồng tôm hùm, cho tôm ăn. Các lồng bè nuôi tôm cách bờ vài trăm mét. Cách chèo thuyền thúng của ngư dân khá điệu nghệ. Chỉ cần vài động tác, trông có vẻ đơn giản là có thể làm thuyền thúng di chuyển. Lồng nuôi tôm nằm dưới lòng nước biển cách đáy vài mét. Để cho tôm ăn, người dân phải dùng đến bình hơi và kính lặn. Lồng nuôi có cửa ở phía trên. Sau khi mở cửa lồng, công việc trước khi cho tôm ăn là dọn vệ sinh lồng nuôi. Dọn sạch những thức ăn thừa của ngày hôm trước, trong đó có cả những lớp vỏ tôm lột khi vào giai đoạn trưởng thành. Từ lúc nhỏ đến lúc trưởng thành, tôm có hơn 3 lần lột vỏ. Đây là lồng nuôi tôm càng xanh, tôm ở giai đoạn trưởng thành. Những chú tôm bám dày các thành lông, tầm một vài tháng nữa có thể xuất bán. Với giá tôm càng xanh và tôm hùm từ 1 đến 1,5 triệu đồng, mỗi lồng nuôi tôm như thế này khi bán được hơn 300 triệu. Nuôi tôm lồng ở Bình Ba chủ yếu là khu vực trong vịnh Cam Ranh. Chưa đến 1 km² mặt nước giáp đảo, nhưng có đến hàng ngàn lồng nuôi tôm dưới lòng biển. Các lồng nuôi tôm nằm san sát nhau, trải kín khắp mặt đảo Bình Ba. Đến lúc này, chúng tôi mới thấy gọi Vương quốc tôm hùm là đúng nghĩa. Trên mặt biển, một hộ gia đình nuôi tôm càng xanh đang bắt tôm để đi bán. Tôm giống thả nuôi trong lồng theo đơn vị con, nên khi bán, tôm được bắt lên và tính lại số lượng sinh trưởng khi thu hoạch. Các túi lưới lớn được mang vào lồng bắt tôm, đưa lên thuyền. Thương lái tập trung ở một bè nuôi tôm, thu mua tôm hùm và tôm càng xanh. Tôm sau khi được đếm, mang cân và cho lên thuyền lớn, có các bè rộng không khí. Tôm Bình Ba được xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới. Nắng vàng, biển xanh, bờ cát trắng xóa là những gì người ta nhớ đến Bình Ba. Nhưng chúng tôi còn nhớ đến Bình Ba với những lồng nuôi tôm nằm dưới lòng biển. Chúng tôi trở về nhà nghỉ ở bãi Nồm. Lúc này bãi biển có khá nhiều người ra bờ biển tắm. Chúng tôi trả phòng khách sạn, rồi ra bến thuyền đón cano vào đất liền. Với giá 100.000 đồng một người, chỉ mất 15 phút lênh đênh trên sóng nước. Chúng tôi đã vào lại cảng Ba Ngòi. Phượt TV tiếp tục đón xe về Nha Trang, rồi lên xe đi Đà Lạt. Mời các bạn cùng Phượt TV tiếp tục trải nghiệm những vùng đất mới.